Chào tất cả các bạn, tôi tên là Hoàng Nam Tiến, tôi đến từ FPT. Ngày hôm nay tôi đến đây để chia sẻ với các bạn nhiều điều. Và tôi nói thật lòng là tôi cũng không biết tôi nói về chủ đề gì. Và cuối cùng thì tôi quyết định là sẽ chọn một chủ đề đơn giản nhất có thể, là tôi kể cho các bạn chính câu chuyện của tôi. Dạ vâng. Và chủ đề ngày hôm nay của tôi tên là Ba ơi, chiều nay con về ăn cơm. Dạ vâng. Tôi muốn kể câu chuyện của chính tôi với các bạn. Cách đây đúng 12 năm, vào năm 2011. Và lúc đấy dường như là một cơn bão rất lớn đã ập vào cuộc đời của mình. Khi đấy thì công việc vô cùng khó khăn, gia đình thì nó không như xưa nữa. Và tôi chợt nhận ra là mình đang chìm đắm trong sự vô cảm, chìm đắm trong cái việc thờ ơ, chìm đắm trong cái trạng thái mà mình không biết là mình nên làm gì và quyết định những gì. Thì vào một buổi chiều năm 2011, con gái lớn của tôi, Hải Như, có gọi điện và nói một câu rất đơn giản: Ba ơi, chiều con về ăn. Lúc đấy tôi mới chợt nhận ra là mình còn có nhiều điều ở trên đời. Mình có hơn một đứa con cần phải chăm sóc. Và tôi đã quyết định sẽ bước ra khỏi cái vùng tối tăm mà mình đang đứng. Tôi quyết định là sẽ dành toàn bộ thời gian buổi chiều để nấu cho con tôi ăn. Tôi mới nhớ ra rằng con gái tôi rất là thích ăn rau muống luộc, nước rau dầm xấu. Con tôi rất thích là sẽ ăn rau muống xào. Và con tôi không thích ăn hành và tỏi. Con tôi rất thích ăn trứng rán, giống như các bạn đang ngồi ở đây. Và tôi đã dành thời gian để làm việc đấy. Buổi tối hôm đấy, tôi và con gái của tôi không nói chuyện gì vĩ đại cả, không nói về lý tưởng sống, cũng không nói về cuộc đời, mà chỉ toàn những nói chuyện linh tinh, đủ thứ chuyện. Thế nhưng cũng chính hôm đấy, tôi nhận ra rằng mình đã có một lối ra. Và lúc đấy tôi đã ý thức được rằng mình cần phải thay đổi. Và lúc đấy tôi nhận ra rằng mình là một người cha, một người đàn ông, một người lãnh đạo và còn nhiều trách nhiệm khác. Trong cuộc đời mình cũng có thể có những lúc bóng tối trùm xung quanh, nhưng hãy bình tĩnh và hãy nhanh chóng bước ra khỏi chỗ đấy. Khi nói về cái quyết định đấy thì tôi chợt nhận ra con gái tôi đã giúp tôi hiểu mình là ai. Mặc dù lúc đấy tôi đã 40 mấy tuổi rồi. Dạ vâng. Và khi nói câu chuyện mình là ai thì tôi nhớ đến câu chuyện của chính FPT chúng tôi. Thầy Lê Trường Tùng, chủ tịch của Đại học FPT, đã quyết định chọn bức tượng Self-made man làm hình tượng của người sinh viên Đại học FPT. Tại sao như vậy? Chúng tôi hay nói với nhau là làm sao để chúng ta phải tự học, tự phát nghiên cứu, tự phát triển để trở thành những phiên bản tốt hơn của chính mình. Điều này là điều vô cùng khó với tất cả mọi người. Bởi vì chúng tôi cũng hiểu ngày hôm nay một trong những từ ngớ ngẩn nhất mà các bạn trẻ hay nói với nhau: hãy là chính mình. Hãy là chính mình là ai? Đấy là những con người hàng buổi sáng ngủ dậy một cách lười biếng, cầm điện thoại lên là việc đầu tiên và lướt TikTok hàng giờ liền trong mỗi ngày. Mỗi một ngày chụp cả 100 bức ảnh và dành ra cả tiếng đồng hồ để sửa bức ảnh đấy, để post lên Facebook, lên TikTok, để ngồi đếm like, đếm comment. Đấy là ai? Là những người mà ngày hôm nay đang chọn cho mình một lựa chọn mà các bạn hay nói là gì ạ? Là chill. Tôi nghĩ mãi không nên biết là dịch ra tiếng Việt cái từ đấy là gì, bởi vì các bạn đã định nghĩa rằng đi uống cà phê cũng là chill, đi ăn một chân gà cũng là chill, ngồi uống cà phê đờ đẫn không làm việc gì cũng là chill, nằm dài để lướt TikTok cũng là chill. Và tôi quyết định chọn một cái từ nó gọi là thả trôi. Các bạn đang thả trôi, không có một cái động lực nào cả, không có một quyết tâm nào cả, cũng không đặt ra mình một mục đích nào cả. Và nhiều bạn nói với tôi rằng: thầy ơi, nhà em tuy không giàu nhưng mà bố mẹ em đủ tiền để em không làm gì,
cũng sống hết cả cuộc đời này. Đấy là sự thật mà tôi đã nhìn thấy ở những bạn trẻ xung quanh mình. Nhưng đồng thời thì tôi cũng muốn nói một điều các bạn có thể ngạc nhiên, là chính tại hội trường này mới chỉ cách đây 3 tháng tôi đã chứng kiến các bạn trẻ ở New, những sinh viên của New đã hào hứng như thế nào kể về những dự án startup của mình. Và tôi vẫn nhớ lúc đấy tôi đứng ở đây, tôi đang chứng kiến các bạn trẻ ở New lúc đấy, các bạn nói đến những dự án startup, kể về câu chuyện mà hàng ngày các bạn phải đi học suốt cả ngày, học kinh hoàng luôn. Và đến buổi tối, buổi đêm các bạn thực hiện những dự án khởi nghiệp của mình. Các bạn kể về những nỗi vất vả, nỗi gian khó, về kể cả việc là mất tiền của bố mẹ, của bạn bè khi làm những dự án đấy. Và các bạn cũng tại hội trường này, cũng tại vị trí này, các bạn đã bùng nổ khi mà những dự án các bạn được công nhận, đã được giành chiến thắng. Và tôi vẫn nhớ, cũng chính những bạn trẻ đấy cũng có thể với ngày hôm qua thôi đang dành 2-3 tiếng một ngày để lướt TikTok, một ngày lên trên mạng Internet 6 đến 10 tiếng. Và tôi muốn kể các bạn một câu chuyện về một chàng trai mà tôi mới quen năm ngoái. Vào năm ngoái, khi trong chương trình Cơ hội cho ai, tôi quen một chàng trai tên là La Chí Hùng. Bạn ấy là một trẻ mồ côi, sống trong SOS. Và bạn ấy đã đến cuộc thi Cơ hội cho ai với một mục tiêu thật là kỳ lạ. Bạn bảo: anh Tiến ạ, em muốn kể anh câu chuyện này. Em rất muốn được lên truyền hình, bởi vì em không biết bố mẹ mình là ai. Em muốn được lên truyền hình và em kể câu chuyện của em ra, để biết đâu đấy bố mẹ của em sẽ nhận ra em trên truyền hình. Và bạn dự cuộc thi, bạn đi học làm MC truyền hình và đã được lên truyền hình, bởi vì một mong muốn khát khao của bạn, đấy là bố mẹ bạn sẽ nhận bạn ra ở trên truyền hình. Và chính vì câu chuyện của La Chí Hùng, tôi đã mời La Chí Hùng đến với trường Hy vọng của FPT. Năm ngoái chúng tôi đón hơn 200 những đứa bé 6 tuổi đến 18 tuổi về trường Hy vọng. Những bạn trẻ, những đứa bé mà cả bố cả mẹ đều mất trong mùa đại dịch Covid. Tôi muốn La Chí Hùng đến để chia sẻ với các em về mục đích sống của mình, chia sẻ với các em về con đường của mình, chia sẻ với các em những niềm hạnh phúc mà Hùng có với các bạn trẻ. Và ngày hôm nay tôi muốn khoe, đây đến bây giờ đã có 4 bạn ở trường Hy vọng đã bước vào trường đại học. Và đặc biệt là trong đó thì có một bạn được đỗ vào Đại học Y. Thực sự chúng tôi tự hào. Và sẽ có những em ở trường Hy vọng sẽ ở với chúng tôi, sẽ sống cùng chúng tôi thêm ít nhất 12 năm nữa khi các em tròn 18 tuổi. Thế thì tôi mới nhận ra một điều là hạnh phúc của mỗi một con người đều rất khác nhau, thực sự khác nhau. Tôi nhớ đến chính bản thân tôi khi tôi sang Đức ký hợp đồng 106 triệu đô la Mỹ, hay khi mà tôi lên Vị Xuyên, chúng tôi ký được một hợp đồng trị giá 44.000 đồng để bán một gói FPT Play để cho một gia đình người Mông xem được chương trình truyền hình FPT Play của chúng tôi. Tôi cảm thấy đều thấy vui sướng như nhau. Và ở đây tôi cũng muốn kể lại, khi mà nói đến Vị Xuyên, tôi muốn kể đến ba tôi. Ba tôi là tướng Hoàng Đan. Ông là một chiến tướng, các bạn có thể tìm thấy ngay ở trên Internet. Và khi ba tôi viết thư về cho mẹ tôi khi đang đi chiến đấu, thì khi đấy ba tôi nói gì? Ba tôi không nói những lời lẽ mà mọi người hay nói về lý tưởng sống. Ba tôi cũng không nói là mình sẽ đi chiến đấu để bảo vệ Tổ quốc, để thống nhất đất nước. Ba tôi viết thư cho mẹ tôi với dòng chữ vô cùng đơn giản. Nói là gì ạ? Anh phải đi chiến đấu, anh chọn cho mình việc vất vả, anh sẽ đi đánh nhau. Để làm gì? Để con mình không phải đánh nhau nữa. Đã có một thế hệ cha ông chúng ta đặt cho mình những lý tưởng sống như vậy. Đi chiến đấu để bảo vệ Tổ quốc, đi chiến đấu để thống nhất đất nước. Nhưng quan trọng hơn, đi chiến đấu để con mình, để em mình, để những thế hệ sau mình không phải đánh nhau nữa. Họ đã nhận vào mình sự hy sinh, nhận vào mình sẵn sàng đổ máu cho Tổ quốc. Nhưng quan trọng hơn là cho chính những người thân của mình. Và điều đấy đã nhắc tôi đến một điều. Vào năm 1945, vào ngày mùng 2 tháng 9 năm 1945,
Bác Hồ đã nhắc trong tuyên ngôn độc lập, nói rằng mỗi một người đều có một mưu cầu hạnh phúc. Tôi rất thích cái chữ mưu cầu hạnh phúc. Và chính vì vậy tôi mới hiểu rằng chính chúng tôi đang đặt cho mình những mục tiêu ra sao. Anh Trương Gia Bình, Chủ tịch Tập đoàn FPT, sau 35 năm ngày thành lập của chúng tôi, thì anh Bình nói rằng đâu là mục tiêu của Tập đoàn FPT? Anh nói rằng kiến tạo hạnh phúc. Hạnh phúc của mỗi người thực sự là khác nhau. Ba tôi, thế hệ đi trước, cũng giống như ông bà các bạn, bố mẹ các bạn, đặt cho mình những lý tưởng, đặt cho mình những đích đến thật là vĩ đại, thật là to lớn. Thế hệ của chúng tôi khác các bạn. Chúng tôi cho rằng hành trình đi đến hạnh phúc, đi đến mục tiêu chính là hạnh phúc của mình. Còn ngày hôm nay các bạn đang ngồi trong căn phòng này nói rằng hạnh phúc là tại mỗi thời điểm mà chúng em đang có. Mỗi người có một sự lựa chọn khác nhau. Người ta hay nói ví von rằng thành Rome không thể xây trong một ngày. Và tôi cũng muốn nói các bạn, thành Rome của mỗi chúng ta đều rất khác nhau. Và tôi cũng muốn nói một điều mà các bạn cũng rất dễ hiểu. Thành Rome không thể nào xây xong một ngày. Và vì vậy hạnh phúc cũng vậy. Ngày hôm nay tôi mới chợt nhận ra cả cuộc đời mình là một chuỗi lựa chọn. Mỗi một thời điểm chúng ta sẽ quyết định lựa chọn để sau này chúng ta sẽ không ân hận, chúng ta sẽ không cảm thấy áy náy, cũng không cảm thấy tiếc nuối về những lựa chọn trước đấy của mình. Cuộc đời là một chuỗi lựa chọn, và các bạn ở đây cũng vậy. Khi các bạn chọn là thả trôi, ngồi cầm điện thoại ở một quán cà phê không nói gì với nhau, hay là chúng tôi đã vẫn quyết tâm lên đường, kiên trì, cố gắng mỗi ngày để mang lại những hợp đồng, những đồng ngoại tệ về cho đất nước, hay là thế hệ cha ông đã quyết tâm lên đường đi chiến đấu hy sinh để bảo vệ Tổ quốc. Mỗi một lựa chọn này không có cao, không có thấp, không có đúng, không có sai, mà là lựa chọn của chính chúng ta. Mỗi người trong số chúng ta sẽ có lựa chọn khác nhau tại mỗi thời điểm. Nhưng tôi muốn nói các bạn một điều thôi. Mỗi một lúc nào đấy các bạn quyết định là tôi sẽ làm một việc gì đấy, thì đấy là một lựa chọn cho cả cuộc đời sau này. Tôi muốn rằng các bạn chỉ dừng lại một giây thôi để các bạn nghĩ điều gì ạ? Các bạn hãy nghĩ đến là tôi quyết định điều này bởi vì tại mạng xã hội nói thế. Tôi quyết định điều này bởi vì tôi thực hiện mong muốn của bố mẹ tôi. Tôi quyết định này vì bạn bè nó xui tôi thế. Tôi quyết định điều này bởi vì là tôi thấy như thế này mới là chiêu. Hãy đừng làm như vậy. Hãy lựa chọn và quyết định một giây thôi trước khi quyết định. Đấy là lựa chọn của chính tôi, của chính cuộc đời tôi. Và tôi ý thức được rằng sự lựa chọn này sẽ đưa tôi đến cái đích hạnh phúc. Và ngày hôm nay tôi muốn chia sẻ các bạn, khi mà tôi lựa chọn là khi nấu ăn cho các con của tôi, nấu thật ngon. Bởi vì tôi muốn qua một bữa ăn thôi, các con hiểu được tấm lòng của tôi. Tôi hiểu rằng không có một người bố nào có thể thay được mẹ, không có người mẹ nào thay được bố. Vì vậy mình phải làm sao nỗ lực mỗi ngày. Khi mà tôi quyết tâm sẽ phải bay thêm một chuyến bay nữa, chúng tôi quyết tâm phải họp thêm một buổi họp nữa. Chúng tôi quyết định là 4-5 ngày liền, mỗi ngày chúng tôi chỉ ngủ 2-3 tiếng để chuẩn bị cho những dự án lớn. Thì đấy là lựa chọn của chúng tôi. Khi mà chúng tôi nhìn thấy thế hệ cha ông của mình quyết định lên đường để vợ con ở nhà, để tất cả gia đình ở nhà, để sẵn sàng hy sinh, sẵn sàng ngã xuống vì quê hương, vì đất nước. Đấy là mỗi lựa chọn. Và ngày hôm nay tôi muốn nói với các bạn một điều. Hãy dừng lại một giây để quyết định cái lựa chọn của chính hôm nay, để hướng đến hạnh phúc của chính mình. Thế hệ cha ông chọn mục tiêu cao cả làm hạnh phúc. Thế hệ của chúng tôi chọn con đường, chọn hành trình là hạnh phúc. Các bạn chọn cho mình mỗi thời điểm hiện tại là hạnh phúc. Đấy là lựa chọn của tất cả chúng ta. Tôi tin rằng điều này đúng với tất cả chúng ta. Và có lẽ để kết thúc, các bạn chắc là sẽ nhìn những hình ảnh mà tôi khoe con tôi. Tôi kể các bạn là sau năm 2011 thì 5 năm sau tôi đã cầm tay con tôi để trao cho một chàng trai khác,
một chàng trai cũng làm công nghệ, rất to khỏe, lực lưỡng. Nhưng khác với tôi, chỉ thỉnh thoảng mới nấu cho con ăn, thì chàng trai đấy nấu cho con tôi ăn mỗi ngày. Cảm ơn tất cả các bạn.